1 2 nè, 3 nè. Ha, ru thấy chưa? Mình mới nhận ra cái quạt quạt cao rồi cả nhà. Quạt thân 2 tầng á, quạt cao ha, thân tiếp đó ha. Hồi nãy mình thử rồi thì mình cho bật số 1 chạy, số 2 không chạy, số 3 nó chạy mà chạy yếu vậy này ha. Bây giờ mình cuốn gỡ cái lồng cánh ra ngoài chơi rồi. Đây mình thử lại cả nhà xem nè. Bật gắm nguồn lên ha. Gặp trường hợp này ha, sửa rất là đơn giản ha. Một chạy mà nó kêu vậy ha. Số 2 không chạy ha. Số 3 cái dàn số nó cũng bị một phần cái vấn đề ha. Chạy kêu két ha. Gắn cánh quạt rồi chạy không nổi luôn, chạy kêu két. Ngồi chạy được còn nóng lên nữa và nó chạy kỳ cục lắm ha. Chạy không được ha. Cầm cái cốt này lắc cái cục kịch kịch nha. Chị két ha. Mình sẽ sửa cái này ha. Mở ra mình sửa nó rồi mình coi nó hư cái gì ha. Mình đoán nghi ngờ cái này là nó hư cốt bạc thao nha cả nhà. Cốt bạc vô chạy không nổi, chạy kêu két chạy hoặc là đứng luôn đó ha. Yếu á. Với cái số này nè, số này nó không được ăn hung nữa nè ha. Số bạc này nè, số bạc này. Rồi mình tắt sẽ mở ra. Quá xá cả nhà ơi. Đây nè cả nhà xem ha, mình mở ra lấy ra cái trần ngay luôn à, gít á. Nó gít hết cái gít luôn ha. Mình sẽ lấy cái cốt cái trước ra luôn ha, lấy cái cốt ra luôn nè. Mình coi cái phần trước coi nó có mòn không ha, nếu mòn để mình thay cốt ha. Lúc nào mình cũng lấy cái này ra gài cái rãnh, cái phay rãnh này ra cả nhà. Cái rãnh ra xong xuôi rồi cả nhà vệ sinh lại ha. Lau chùi cái dầu nhớt này để không nó dính tùm lum trơn ha. Mình vệ sinh sạch cái này ha. Mình lấy giấy nhám ha, mình đánh này trên cái rãnh gài này ha, là mình mới lấy được cái cốt nó ra ha. Chỗ này nó xét nó dơ nè. Xét nó dơ lắm, phải đánh ra nha. Mỗi lần sửa là phải kỹ cái vụ này nha cả nhà. Rồi mình lấy ra được chưa cả nhà? Con nó ra không nha? Rồi nó ra ha. Đó mình lấy rút cốt nhẹ nhàng ha. Để thôi cái này là nó không có ăn ha. Cái lóc bảo quản nhẹ cả nhà, cái lóc là lóc dây nhôm nha. Đừng mà động hồi là mới đứt cái chân giờ nè. Rồi mình kiểm tra nè ha, cái móng tay có móng tay mình kiểm tra, mình kiểm tra dài kéo dài đây nó không có bị sực phía dưới ha, là cái cốt ok nha. Đây đã ok nhưng mà đầu sau rồi nha, cái đầu phía sau này á nó đã bị mòn rồi nha, bị cháy mòn rồi ha. Cái này mình phải thay nha, thay cái cốt khác nha, cháy mòn là thay cốt là được, không nên để vậy nha. Mình sẽ vệ sinh trong cái lồng này nha, cái lồng của cái lỗi này nè cho nó sạch nha. Đây mình muốn thử cái đầu trước, thử cái phần cái bạc thau có mòn nha, dùng cái con ốc dạng này nãy ha, ốc dạng này nè, mình cọ nhẹ vô đây nè, mình vuốt á, như mình vuốt cái bạc thau này nè, vuốt bạc thau coi nó có mòn không ha, nó có bị găng cưa rồi đó, bị găng cưa là ní vuốt là nó sực liền nha cả nhà. Nè bạc thau trước tốt ha, rồi cái bạc thau sau gì nè mình kéo nhẹ vậy nè.
bật thao sao bị nha. Mấy cái găng này là mình kéo nhẹ đây là nó dướng hơi sực sực nè. Bật thao sao bị rồi nè ha. Mình thay bật thao sao nha. Nó bị là phải thay bật thao sao liền. Vừa cái cốt thao nha, nằm ở sau nè, ở sau thấy nó đen quá trời đen luôn ha. Trước nó hơi cái tay mình hơi nó hơi nhám rồi nè. Hơi nhám đó ha. Mình sẽ thay cốt thao nha. Mình sẽ mở cái thân này luôn nha. Mình lấy ra ngoài cho nó dễ nha. Lấy cái miếng sợi dây ra ngoài luôn. Mình làm nó dễ ha. Đó, mình coi cái số rồi nè. Đó, đi ra đây. Cái dàn số này nè cả nhà. Dàn số này bấm nó dàn nó không phê hay gì nè. Rồi nó đứt dây đây ha. Đứt cái dây số 2 này nó không ăn ha. Đứt dây số 2. Rồi mình cắt đi rồi mình cứ sao đó. Lấy ra ngoài ha. Mình kiếm cái nguyên cái lồng khác mình thay cho nó mau ha. Nguyên cái lồng này nè, đằng sau này ha. Thay cho nó nhanh. Đây, mình gỡ cái ha. Đây là cái lồng của nó bộ. Lồng nó có cái hộp số ở đây luôn ha nha. Mình nói mới dặn ra đây là cái lồng sau khác ha. Bật thao lồng sau khác, lồng chỉ còn cho tốt ha. Mình sẽ sàn qua nha. Sàn qua dàn ốc qua nha. Ghép cái hộp qua. Rồi cái cốt mình đóng nha, sau là bỏ qua bên ha. Dòng ok rồi ha. Rồi mình đóng cái cốt ra nha, đóng cái cốt ra mình thay ha. Đây cả nhà xem nè. Ha. Ở đây thì nó nám không đến đổi ha, miệng sao nó xiết có lằn hết trơn ha nha. Xăng có lằn hết trơn ha. Đó. Đây cốt mới của mình này ha. Mới mình đó, mình sẽ đóng vào đây. Lấy cái cốt cây ha, mình chịu, mình đóng vào nha. Cái tiếp nữa, dùng cái tiếp ha. Đây đầm này cái thế cái nhà mình làm ha. Tiếp mình đóng cái cô to này xuống nè. Giờ nó xuống đều cho nha. Rồi tất cả canh coi đều chưa. Hút nghe cái hút gió lại. Rồi chúng ta vệ sinh cho sạch cái này cái ha. Vệ sinh cho cái lông đền này. Gắn vô. Cái lông đền này nữa, cái đầu cái ha, lông đền đầu trước sau sạch hết ha. Rồi ok cả nhà. Rồi mình sẽ gắp vào ha. Đây mình cho thử đây coi cho nó có chút sơn ra sao ha. Thì mình đóng vô chút nữa ha. Mình lau chùi cho sạch cái mình gắp vô nha. Rồi mình thọt cái đầu trước này vô trước ha.
Đây mình có cái dây gút này ha, mình rút thêm nha, dây gút này lơ mơ là nó bung nha cả nhà, phơi kỹ vô này cho mấy ông khách ha. Mình sẽ cặp thêm này để thôi, không cặp thêm là nó bị đứt á nha, rồi bị đứt á. Bây giờ nó chưa đứt chứ mình trừ hao chắc ăn đây nha cả nhà. Tại vì mình sửa mình gặp nhiều cái vụ này rồi, làm là phải cho ok luôn nha, không cho tái phạm nha. Rồi cái đít sau này ha, mình sẽ nhét vào. Để cho một miếng nhớt đây nè. Mình lần vô, mình khó nhẹ ha. Đó, vô rồi đó. Thấy nha, ốc này thì bắt đầu mình gáp vào đó nha. Chúng ta sẽ siết cứng vào, rồi dùng búa khỏ những cái cho nó trúng ra cho nó ly tâm lại nha. Mình dùng dây gút đây nịch chỗ này cái lại đó ha, ok luôn ha. Rồi xong xuôi, bắt đầu ta sẽ thọt cái dây này, cái dây đấu này vô ở trong cái thân quạt này ha, sâu vào, đấu đai lại nha cả nhà. Kéo nó ra. Rồi mình tước, mình chấm hàng lại ha, chấm hàng lại. Hồi nãy cái số 2 tưởng đâu là nó bị đứt đó cả nhà, nó bị đứt á, tưởng đâu là nó hư cái dàn số nữa, không có phải ha. Rồi mình sẽ chấm vào nha, mình sẽ xì chì mấy cái mối này ha. Mình xì chì trước vậy là mình chấm vô rồi cho nó rất dễ ha, nó không có lạc bờ lạc bến. Ở trong hãng nó gấp ra là cái quạt mình nó gắn ngược số nha cả nhà. Mình sẽ chỉnh cân bằng lại luôn nha. Cái dây màu trắng này nó gắn là đây là cái số 3 nè, mà nó lại trở về đó là cái chân số 1 mình ha. Đó, mình phải đổi lại là đây nè, số 1 là nằm bên đây nè, nằm bên cái dây màu trắng này ha. Và cái dây màu, cái dây xanh này là số 3, vàng là số 2 trên giữa là đúng rồi. Mình sẽ đổi lại là dây xanh với dây trắng nha, đổi ngược lại cho nhau, vì nó mới bắt mới đúng số đó nha. Không có đúng ha, ở trong công nhân làm không có đúng ha. Đây mình phải coi chấm hàng lại chỗ này nè, dây này bị ten nó muốn đứt nữa nè ha, phải coi gạ lại nha, gạn lại cái ha, rồi chấm lại cho đàng hoàng luôn nha cả nhà. Thí dụ mình không có coi lại đàng hoàng lại quay mình cái cả nhà gáp tới gấp luôn cái lại quay hồi động tới luôn, hồi nó đứt dây luôn à. Mấy cái dây này nó dễ bị đứt lắm nha, mình phải kiểm tra lại hết cho an toàn nha. Đề nè, đề vô đầu tụ ha. Còn thằng chạy chung với thằng điện vào 220 cả nha. Đây bên này là mối chung ha, mình phải xi lại chỗ này đây nó muốn đứt nha, mình phải cắt bỏ luôn ha, làm lại cái mối mới luôn ha, cắt bỏ luôn chứ yên tâm nha cả nhà. Đó. Rồi cả nhà xi chì lại ha. Đây xi chì vô cái mối điện này ha, mối dây điện này. Chấm lại nha. Nói là mối chung của nó ha, chung bên ở thằng đầu tụ này ha. Rồi mình đã chấm hoàn thành rồi ha. Rồi cái nhà kiểm tra cái dầu mỡ cho trên cái đầu
chân chỗ mấy đầu bạc cái cốt này ha, một giọt nhớt nha. Ở đây cũng một giọt nhớt luôn nha, cái bạc thau trước bạc thau sau vậy, giọt nhớt hết cái nha. Chắc bộ trơn nha. Rồi mình sẽ kiểm tra là cái thứ hai ha, mình gõ ly tâm nha, cho cái bạc thau đồng đều ha, cốt bạc thau đồng đều hết, có nhẹ nhẹ vậy đó ha. Có độ hào đằng độ gơ đó ha. Xe nó rất nhẹ rồi ha. Rồi mình gáp vào nha. Ở đây thì cái dàn số này thì đây cái nhà gáp vào đây. Rồi đã hoàn thành rồi cả nhà ha, hoàn thành rồi ha. Rồi mình sẽ cắm điện mà thử nè ha. Đây mình bật công tắc ha, mình lăn thử ha. Chạy em ru cả nhà, 1 2 nè, 3 nè ha, mình ru thấy chưa. Quá ok.